thay. Giờ em đã là người ta. Bắn thiệp mời trên bàn, thời gian địa điểm rõ ràng, lại một đám mừng ở trong làng, ngõ tìm bông rừng tên hoàng làng, rồi ngày cưới rộn ràng khắp vùng, áo cho trên này tới già trẻ đi cùng, nhiều ngày tháng giờ này tương phùng, mà lòng cay cay cay. Giờ em đã là vợ người ta, áo trắng cô dâu cầm hoa, nhà công phái thanh niên hòa ca, vài ba đứa lên lắc lư theo ấy là thành đám cưới em với người ta. Anh biết do anh mà ra, tình yêu ấy này xa càng xa, buồn thay lá